Xin chào tất cả các anh chị, em là Huy và hôm nay em lại gặp lại các anh chị tại chương trình review những căn nhà. Và hôm nay em đang đứng ở tại dự án Vinhomes Smart City. Em đang đứng ở tầng 34. Mọi người đi cùng em tới tham quan ngôi nhà của ngày hôm nay nhé. Cửa căn nhà ngay đây rồi. Em đã bước vào căn nhà của chúng ta ngày hôm nay. Căn mà em đang đứng ở đây thì tổng diện tích sử dụng là 32 m² thông thủy trên tầng 34 của tòa S202. Và ngay khi chúng ta bước vào cửa ra vào thì chúng ta có thể nhìn thấy ở phần bên này, đó chính là không gian nấu nướng của gia đình. Đây là một căn với diện tích khá là nhỏ, như em đã vừa chỉ là 32 m² thôi, nên là thiết kế mọi thứ thì đây là căn studio, thiết kế mọi thứ chúng ta anh chị chủ cũ thì đã tối giản gần như là mọi thứ và làm cho những không gian nó gần với nhau hơn, nhưng mà vẫn tạo ra được những khoảng không gian trống để chúng ta sinh hoạt. Và đây là phần nấu nướng này. Ở phần nấu nướng thì là một hình chữ Y dài, thiết kế hình chữ Y dài, có hai kệ tủ, kệ trên và kệ dưới đối lập màu nhau, màu trắng này, ở dưới thì là màu đen. Ở đây thì cũng đã lắp đặt những thiết bị nấu nướng như máy hút mùi, bếp từ, hai bếp nấu thì Candy, máy hút mùi Faster. Ở dưới cũng có một lò vi sóng ở phần đây. Và ở phần không gian nấu này thì mọi người có nhìn thấy cái phần ốp kính màu ốp kính màu ở phần không gian nấu nướng ở đây thì mọi người có thể thấy là phần ốp gương màu vàng này, màu xanh vàng này, thì để tạo cho không gian bếp của chúng ta nấu nướng có thể sạch sẽ và dễ lau chùi hơn. Còn đây thì là bồn rửa bát. Tiếp theo thì ngay bên cạnh không gian nấu nướng được lắp đặt một chiếc tủ lạnh của thương hiệu Aqua với tổng dung tích là 283 lít. Còn đây là phần em nghĩ là lò nướng đặt ngay bên tủ lạnh. Còn đối diện với bếp nấu là không gian vệ sinh, không gian tắm giặt của gia đình. Ở không gian này thì vẫn giữ nguyên thiết kế của chủ đầu tư, không có gì thay đổi, chỉ là các anh chị để thêm đồ sử dụng hàng ngày vào đây thôi. Tiếp theo thì bước đến ở phần này thì cùng phía với cả không gian nấu ăn, đấy chính là không gian lô gia. Ở không gian lô gia này cũng khá là rộng, thì anh chị chủ thiết kế thì ở không gian lô gia khá là rộng. Chúng ta mở cửa ra đây và tham quan không gian lô gia ở ngoài này. Ở ngoài này thì để anh chị chủ để một số móc quần áo này và những cái chiếc kệ để chúng ta có thể để đồ, tích trữ đồ, một chiếc máy giặt, hai chiếc máy giặt để ngoài này, tủ lạnh của điều hòa này. Ngoài này thì chúng ta chỉ để đồ và giặt giũ thôi, không có gì nhiều ngoài không gian lô gia. Và tiếp theo thì mọi người sẽ đến với không gian tổng hợp, vừa là phòng khách, không gian ăn uống và vừa là không gian nghỉ ngơi và làm việc luôn, cùng là làm việc. Mọi người có thể thấy bên tay trái của em là phần những chiếc kệ để chúng ta có thể decor căn phòng, để đồ decor ở đây, cùng màu với chiếc kệ này, đó chính là bàn làm việc. Bàn làm việc cũng khá đơn giản, cũng chỉ một chiếc bàn nhỏ, có hai kệ tủ để đồ này và một chiếc bàn cùng tông màu với kệ decor, một chiếc ghế nữa. Đây là không gian làm việc cũng chỉ nhỏ, nhắn xinh xắn như thế thôi. Ngay cạnh không gian làm việc là ban công của căn hộ. Ban công này thì là view nội khu và cũng được lắp đặt thêm hai tấm rèm lá để có thể che chắn ánh nắng vào những ngày nắng nóng, và cũng có thể là căn chỉnh ánh sáng tự nhiên vào phòng rất dễ dàng. Đây, mọi người có nhìn thấy, chúng ta kéo như này có thể căn chỉnh ánh sáng vào để mức độ phù hợp với gia đình sử dụng. Còn ngay bên này là không gian phòng khách. Không gian phòng khách thì được thiết kế chung với cả không gian nghỉ ngơi luôn, khá là rộng. Em thấy cũng không phải là quá hẹp. Ở không gian này chúng ta có thể ngồi ăn cơm ở phần dưới này, khi có khách này chúng ta ngồi ở phần trên này, hệ thống ghế sofa dài hình chữ L ở đây. Ở phần dưới thì được để tối ưu những hệ thống tủ, chúng ta có thể để quần áo, để đồ vật dụng ở ngay những hệ thống tủ dưới này. Rất nhiều tủ nhỏ
ở phần dưới để rất thoải mái, không phải lo nghĩ gì về cả không gian cất đồ cả. Ở bên này thì cũng trang trí thêm một bức tranh. Bức tranh chắc là em không biết là sơn gì đây, cũng không biết nữa vì không tham quan, không gọi là không tìm hiểu về hội họa nhiều. Còn đây mọi người đang thấy ngay cạnh không gian em vừa giới thiệu, không gian phòng khách thì là không gian ngủ luôn. Thực ra nó không phải phòng khách mà nó chỉ là không gian tiếp khách thôi, không gian ngủ, không gian nghỉ ngơi của mình. Thì anh chị thấy là ngăn cách ra đây, có một tấm ngăn cách mà anh chị chủ cũ đã thiết kế trông để ngăn cách giữa các không gian với nhau, tạo ra cảm giác là chúng ta có những không gian tách biệt, không gian riêng tư nhiều hơn, nhưng vẫn tạo được cái sự thông thoáng, không quá bí trong một căn hộ nhỏ studio như này. Một vách ngăn này và không gian nghỉ ngơi của chúng ta. Ở trên này thì cũng có những chiếc tủ gọi là đầu giường. Thực ra tủ này vừa để quần áo luôn, để quần áo, để đồ trên chiếc tủ này. Tủ ở dưới và tủ hai hệ thống tủ trên và dưới. Ok. Và đấy là không gian nghỉ ngơi. Ở đây có một chiếc đàn này em không để ý này, thì hôm nay em sẽ trổ tài đánh cho tặng anh chị một đoạn nhạc. Lâu lắm rồi cũng không đánh đàn, không biết là có thể đánh hay được không, mọi người có gì thông cảm cho em nha. Ok. Và đó là tiếp mục nhỏ em muốn gửi tặng đến anh chị. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến vấn đề chính, là em xin tổng kết lại một chút thông tin về căn hộ mà em vừa giới thiệu cho anh chị xong. Căn hộ này thì tại tòa S202 tại dự án Vinhome Smart City trên tầng 34 với tổng diện tích là 32 m², đang được giao bán với giá là 1 tỷ 150 triệu. Nếu mà anh chị muốn biết thêm nhiều thông tin chi tiết thì có thể liên hệ tới hotline của Đại Phát Land 0869 899 233. Và để ủng hộ bọn em ra nhiều video review chi tiết những căn hộ như này hơn thì mọi người hãy nhấn subscribe kênh YouTube của Đại Phát Land và ấn chuông đăng ký. Cảm ơn mọi người, em là Huy, hẹn gặp lại mọi người.